Có lẽ câu tục ngữ một cây làm chẳng nên non, ba cây chụm lại nên hòn núi cao chưa bao giờ được áp dụng thuần thục trong công thức đối phó với Trung Quốc như hiện nay. Hết G7, NATO, giờ đây đến lượt Mỹ và EU cũng đang dồn sức chống lại Bắc Kinh. Và Đài Loan tiếp tục là vấn đề bị mang ra mổ xẻ. Theo đó, Mỹ-EU ra tuyên bố chung khẳng định tầm quan trọng của hòa bình tại eo biển Đài Loan. Lập tức Trung Quốc lên án tuyên bố chung, cảnh báo không dung thứ cho hành vi trịch thượng và vô lý này. Trong khi đó, Macau và Hồng Kông đóng cửa văn phòng đại diện tại Đài Loan. Trung Đông được dự đoán sẽ lại một phen giao tranh rực lửa sau khi Israel bất ngờ không kích Dải Gaza, tuyên bố sẵn sàng giao tranh. Thỏa thuận ngừng bắn chính thức tan vỡ. Nguyên nhân của đòn tấn công này là gì? Các thông tin khác, hội nghị thượng đỉnh Nga-Mỹ và hồi ức về cuộc gặp lịch sử giữa ông Reagan Gorbachev năm 1985. Nam Đại Dương chính thức được công nhận là đại dương thứ 5 của trái đất. Cụ bà ở độ tuổi xưa nay hiếm ở Trung Quốc đi đường quyền khiến khán giả sững sờ và thán phục. Quý vị đang đến với FBNC Thế giới hôm nay. Kính chào quý vị khán giả, tôi là Ngọc Mai, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong bản tin Thế giới hôm nay được phát sóng trên kênh FBNC. Thưa quý vị, Mỹ và EU vừa mới ra một tuyên bố chung nhấn mạnh tầm quan trọng của hòa bình và ổn định tại eo biển Đài Loan, khuyến khích giải quyết hòa bình các vấn đề xuyên eo biển. Các lãnh đạo cũng thể hiện mối quan tâm chung về những vấn đề ở Tân Cương và Hồng Kông, Trung Quốc cũng như các vấn đề an ninh khu vực. Động thái này chắc chắn sẽ làm băng giá hơn nữa mối quan hệ giữa Trung Quốc và Mỹ. Sau cuộc họp G7 vào cuối tuần và hội nghị thượng đỉnh NATO vào thứ Hai, 14 tháng 6, Tổng thống Joe Biden vào thứ Ba đã gặp Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen và Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel tại Brussels, Bỉ. Tại đây, các nhà lãnh đạo đã nhất trí giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu, chống lại đại dịch COVID-19, tăng cường trao đổi thương mại và hướng tới một thế giới hòa bình hơn. Một phần của tuyên bố chung đề cập đến các hoạt động gây hấn gần đây của Trung Quốc xung quanh Đài Loan. Tuyên bố chung nêu rõ, chúng tôi nhấn mạnh tầm quan trọng của hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan và khuyến khích giải quyết hòa bình các vấn đề xuyên eo biển. Đồng thời, Mỹ và EU cũng cho biết họ tiếp tục phối hợp về các mối quan tâm chung, bao gồm các vi phạm nhân quyền của Trung Quốc ở khu tự trị Tân Cương và Tây Tạng, cũng như sự xói mòn quyền tự trị ở Hồng Kông. Washington và Brussels cũng quan ngại sâu sắc về tình hình ở Biển Đông và phản đối mạnh mẽ bất kỳ nỗ lực đơn phương nào nhằm thay đổi hiện trạng và gia tăng căng thẳng. Tuyên bố của Hội nghị Thượng đỉnh Mỹ-EU về eo biển Đài Loan theo sau một tuyên bố tương tự được đưa ra sau cuộc họp của G7 ở Vương quốc Anh, cũng kêu gọi hòa bình và ổn định và giải quyết hòa bình các tranh chấp xuyên eo biển. Vẫn là một động thái quen thuộc khi bị chỉ trích của Trung Quốc. Vào ngày 16 tháng 6 vừa qua, trong một cuộc họp báo thường kỳ tại thủ đô Bắc Kinh, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc ông Triệu Lập Kiên tuyên bố lên án quyết liệt tuyên bố chung của Mỹ và Liên minh châu Âu, cho rằng đây là sự áp đặt các mong muốn và yêu cầu của các quốc gia lên Trung Quốc. Bên cạnh đó, ông Triệu còn gay gắt nhấn mạnh rằng nội dung của tuyên bố chung này đã vượt xa phạm vi phát triển bình thường của quan hệ song phương. Nó mang tính trịch thượng và chỉ tay vào các vấn đề trong nước của Trung Quốc, can thiệp một cách vô lý vào công việc nội bộ của Trung Quốc. Đây là một bước đi đầy liều lĩnh, đầy sự bôi nhọ và tố cáo nhằm mục đích truyền bá thông tin sai lệch. Thưa quý vị, theo Reuters, Trung Quốc đã sẵn sàng để công bố một cuộc đàn áp quyết liệt hơn đối với ngành công nghiệp dạy thêm trị giá 120 tỷ đô la Mỹ của nước này, bao gồm các lệnh cấm dạy thêm trong các kỳ nghỉ và hạn chế quảng cáo. Quy định này nhằm giảm bớt áp lực học tập cho trẻ em và tăng tỷ lệ sinh của đất nước bằng cách giảm chi phí sinh hoạt gia đình. Các quy định này có thể được công bố sớm nhất vào tuần tới và có hiệu lực vào tháng tới. Theo Reuters, Trung Quốc sẽ bắt đầu áp dụng lệnh cấm dạy thêm thí điểm đối với cả hai hình thức là trực tuyến và trên lớp trong kỳ nghỉ hè và nghỉ đông tại Bắc Kinh, Thượng Hải và các thành phố lớn khác. Một nguồn tin tiết lộ, các quy định mới sẽ siết chặt hơn so với dự đoán ban đầu, ngành dạy thêm tư nhân nên chuẩn bị cho tình huống xấu nhất. Quy định cấm dạy thêm trong các kỳ nghỉ cũng như cuối tuần có thể khiến các công ty sụt giảm doanh thu hàng năm tới 70-80%. Bộ Giáo dục Trung Quốc cùng các cơ quan chức năng khác đã soạn thảo những thay đổi này nhằm tấn công thị trường dạy thêm phát triển nhanh chóng trong những năm gần đây. Theo số liệu mới nhất từ Hiệp hội Giáo dục Trung Quốc, trên 75% học sinh hệ lớp 12 từ 6 đến 18 tuổi ở Trung Quốc tham gia các lớp học thêm sau giờ học trên lớp vào năm 2016. Tuần trước, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình phát biểu rằng trường học nên là nơi chịu trách nhiệm việc học của học sinh thay vì những công ty đầu tư vào các lớp dạy thêm.
Xã hội Trung Quốc cạnh tranh khốc liệt đến mức đã tạo ra một thuật ngữ phổ biến trong giới nuôi dạy con cái, chi qua, hay còn gọi là những em bé gà công nghiệp, ám chỉ các bậc cha mẹ đua nhau cho con có thêm kỹ năng, kiến thức bằng qua những lớp học thêm. Tuy nhiên, điều này đã gây sức ép lên những đứa trẻ. Không chỉ vậy, hiện tượng này còn khiến nhiều cặp vợ chồng do gánh nặng tài chính càng thêm e ngại sinh con. Cũng tại Trung Quốc, theo Nikkei, vừa qua, Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc đã thông qua luật bảo mật dữ liệu, đạo luật toàn diện đầu tiên của Trung Quốc liên quan đến dữ liệu kỹ thuật số. Luật này tập trung vào việc thắt chặt kiểm soát đối với các gã khổng lồ công nghệ trong nước đang liên tục bị phản ánh là thu thập quá nhiều dữ liệu của người dùng. Tại Trung Quốc, mới đây Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc đã thông qua luật bảo mật dữ liệu, và đây cũng chính là đạo luật toàn diện đầu tiên của Trung Quốc liên quan đến dữ liệu kỹ thuật số. Mục đích của luật này là tập trung vào việc thắt chặt kiểm soát đối với các gã khổng lồ công nghệ trong nước đang liên tục bị phản ánh là thu thập quá nhiều dữ liệu của người dùng. Luật này cũng bao gồm nhiều loại dữ liệu không có trong luật an ninh mạng năm 2017. Luật này cấm việc chuyển dữ liệu nhạy cảm ra bên ngoài biên giới Trung Quốc. Luật mới cho phép các nhà chức trách Trung Quốc giám sát nhiều hơn đối với việc thu thập, bảo vệ và chuyển dữ liệu. Với các quyết định quan trọng liên quan đến bảo mật dữ liệu sẽ được đưa ra bởi các quan chức an ninh quốc gia. Theo Bloomberg, các công ty bị phát hiện xử lý sai dữ liệu nhà nước cốt lõi có thể bị buộc phải ngừng hoạt động, bị thu hồi giấy phép hoặc bị phạt tới 10 triệu nhân dân tệ, tương đương 1,56 triệu đô. Các công ty làm rò rỉ dữ liệu nhạy cảm ra nước ngoài sẽ phải đối mặt với các khoản tiền và hình phạt tương tự, trong khi các công ty chuyển dữ liệu kỹ thuật số cho các cơ quan thực thi pháp luật nước ngoài mà không được phép có thể bị phạt tới 5 triệu nhân dân tệ và bị đình chỉ hoạt động. Theo luật mới, Trung Quốc cũng sẽ thiết lập một quy trình sàng lọc để xác định mức độ ảnh hưởng của việc chuyển dữ liệu đến an ninh quốc gia. Luật này bao gồm dữ liệu liên quan đến các lĩnh vực được coi là quan trọng như sản xuất công nghiệp, truyền thông, giao thông vận tải, tài chính, tài nguyên thiên nhiên và chăm sóc sức khỏe. Chính quyền đặc khu hành chính Macau ngày 16 tháng 6 vừa thông báo họ sẽ đóng cửa văn phòng đại diện tại Đài Loan theo sau động thái tương tự của đặc khu hành chính Hồng Kông, nhằm phản đối chính quyền Đài Bắc ủng hộ các phong trào dân chủ ở Hồng Kông. Trong một thông báo gần đây, chính quyền Macau cho biết văn phòng kinh tế và văn hóa của họ tại Đài Loan sẽ đóng cửa tạm thời từ ngày 19 tháng 6. Trong một động thái phản hồi, văn phòng các vấn đề về đại lục của Đài Loan thông báo họ cảm thấy rất đáng tiếc về hành động đơn phương trên. Họ cũng cho biết sẽ tiếp tục duy trì văn phòng thương mại của mình ở Trung Quốc để trợ giúp các hoạt động kinh doanh song phương. Chính quyền Macau không cho biết lý do cụ thể về việc đóng cửa, nhưng rất có thể đây là hành động theo sau động thái tương tự từ Hồng Kông vào tháng trước. Tháng trước, chính quyền Hồng Kông thông báo họ đóng cửa văn phòng đại diện tại Đài Loan hoàn toàn vì lý do chính trị, bởi chính quyền thủ đô Đài Bắc đã có những hành động ủng hộ phong trào dân chủ của đặc khu, can thiệp vào công việc nội bộ cũng như làm xói mòn niềm tin giữa hai bên. Hồng Kông và Macau là hai đặc khu kinh tế, hai khu vực bán tự trị của Trung Quốc. Trong khi đó, Đài Loan là lãnh thổ độc lập về mọi mặt với chính quyền ở thủ đô Bắc Kinh. Họ gần như là một quốc gia có nền dân chủ được cộng đồng thế giới ủng hộ. Trung Đông lại nóng lên một lần nữa vào ngày 16 tháng 6 vừa qua, thưa quý vị. Quân đội Israel xác nhận máy bay chiến đấu của nước này đã tấn công các tổ hợp vũ trang của Hamas ở dải Gaza nhằm đáp trả vụ thả các bóng bay gây hỏa hoạn trên các cánh đồng ở miền nam Israel. Trong một tuyên bố, quân đội Israel cho biết họ đã sẵn sàng cho tất cả các kịch bản, bao gồm cả một cuộc giao tranh mới khi phải đối mặt với các hành động khủng bố liên tiếp được thực hiện xuất phát từ dải Gaza. Đây là cuộc tấn công đầu tiên của Israel tại các vùng lãnh thổ của người Palestine ở dải Gaza kể từ khi hai bên đạt được lệnh ngừng bắn do Ai Cập làm trung gian nhằm kết thúc 11 ngày giao tranh vào tháng trước. Thưa quý vị, trả lời các câu hỏi về tình trạng di cư gia tăng bất thường từ Mexico tới Mỹ, Bộ trưởng An ninh Nội địa Mỹ Alejandro Mayorkas mới đây đã lên tiếng tuyên bố tái khẳng định Mỹ sẽ không mở cửa biên giới với Mexico. Tại cuộc gặp với Ngoại trưởng Mexico Marcelo Ebrard trong chuyến thăm chính thức tới Mexico, Bộ trưởng An ninh Nội địa Mỹ ông Alejandro Mayorkas đã tái khẳng định Mỹ chưa có dự định mở cửa lại biên giới với Mexico, như theo tuyên bố của Phó Tổng thống Kamala Harris vào tuần trước. Thông qua đó, ông Mayorkas cũng nhấn mạnh lại thông điệp rằng người di cư không nên tiếp tục tìm cách nhập cư trái phép vào Mỹ. Cũng trong cuộc gặp, hai nhà lãnh đạo đều nhất trí sẽ tiếp tục nỗ lực giải quyết vấn đề nhập cư, cũng như đẩy nhanh tốc độ tiêm chủng vaccine COVID-19 tại khu vực biên giới chung giữa hai nước. Trong bối cảnh số lượng người di cư từ Trung Mỹ tới Mỹ tăng đột biến trong nhiều tháng gần đây.
Thưa quý vị, cuộc gặp ngày 16 tháng 6 giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và người đồng cấp Nga Vladimir Putin đã phần nào gợi nhớ lại kỷ niệm sống động về Hội nghị Thượng đỉnh Geneva 1985, khi hai đối thủ chiến tranh lạnh, khi đó là ông Ronald Reagan và ông Mikhail Gorbachev, gặp nhau lần đầu. Mặc dù thời tiết tháng 11 năm đó tại thành phố Thụy Sĩ lạnh buốt, nhưng mối quan hệ Washington và Moscow lại có dấu hiệu tan băng khi lãnh đạo Mỹ và Liên Xô gặp gỡ tại vùng lãnh thổ trung lập. Theo Reuters, cuộc gặp ngày 16 tháng 6 giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và người đồng cấp Nga Vladimir Putin đã gợi nhớ lại kỷ niệm sống động về Hội nghị Thượng đỉnh Geneva năm 1985. Khi hai đối thủ chiến tranh lạnh, khi đó là ông Ronald Reagan và ông Mikhail Gorbachev gặp nhau lần đầu. 36 năm sau đó, Tổng thống Biden và người đồng cấp Nga Putin dự kiến gặp gỡ tại căn biệt thự bên hồ Geneva, trong một bối cảnh có nhiều nét tương đồng với lịch sử. Cựu phóng viên AFP Didier Laberoni, người đưa tin về cuộc gặp của ông Reagan và Gorbachev nhớ lại, không khí năm 1985 khá dễ chịu. Đã có tới 3.500 phóng viên tới đưa tin về hội nghị thượng đỉnh kéo dài 3 ngày này, nhưng đoàn đại biểu của Mỹ và Liên Xô đều quyết định không cập nhật thông tin với truyền thông cho đến cuối hội nghị. Hội nghị thượng đỉnh Geneva năm đó diễn ra 6 năm trước khi Liên Xô tan rã, tập trung thảo luận vấn đề hạ nhiệt căng thẳng cuộc đua vũ khí hạt nhân giữa hai cường quốc, cùng hy vọng mối quan hệ Đông Tây tốt đẹp hơn. Một trong những bức ảnh đáng nhớ nhất về hội nghị thượng đỉnh này là hai nhà lãnh đạo Mỹ Liên Xô cùng ngồi bên lò sưởi tươi cười cùng nhau. Hai đệ nhất phu nhân Grace Gorbachev và Nancy Reagan cũng trò chuyện bên tách trà. Một dấu hiệu của tan băng mối quan hệ là cái bắt tay đầu tiên giữa ông Gorbachev và Reagan kéo dài 7 giây. Cái bắt tay lịch sử diễn ra ngay trước biệt thự Fleur d'Or cũng bên hồ Geneva. Nhiều nhà quan sát cho rằng hội nghị thượng đỉnh đó là dấu hiệu cho sự kết thúc của chiến tranh lạnh. Vào ngày 16 tháng 6 vừa qua, cảnh sát Ukraine cho biết họ đã phát hiện ra một nhóm tin tặc đã thực hiện các cuộc tấn công bằng mã độc, tống tiền vào các công ty và trường đại học nước ngoài từ năm 2019 đến nay. Theo một tuyên bố của cảnh sát, nhóm tin tặc này có 6 người và nhắm mục tiêu vào máy chủ của các công ty Mỹ và Hàn Quốc, đe dọa sẽ tiết lộ dữ liệu bí mật nếu nạn nhân không trả tiền. Theo cảnh sát, tổng thiệt hại gây ra lên tới 500 triệu đô la Mỹ. Cảnh sát cũng cho biết thêm rằng họ đã tiến hành tổng cộng 21 cuộc lục soát nhà cửa và xe cộ của những kẻ bị cáo buộc là tin tặc. Tuy nhiên, không cho biết có giam giữ bất kỳ nghi phạm nào hay không. Thưa quý vị, vừa qua National Geographic Society, Hiệp hội Địa lý Quốc gia Mỹ đã quyết định chính thức công nhận Nam Đại Dương là đại dương thứ 5 của trái đất. Trước đó, 4 đại dương đã được Hiệp hội Địa lý Quốc gia Mỹ công nhận, gồm Đại Tây Dương, Thái Bình Dương, Ấn Độ Dương và Bắc Băng Dương. Mặc dù việc đề xuất Nam Đại Dương là một đại dương riêng biệt đã xuất hiện từ gần 100 năm trước và được các nhà khoa học công nhận, nhưng cho đến nay đề xuất này vẫn chưa nhận được sự ủng hộ rộng rãi. Do đó, vào ngày 8 tháng 6 năm 2021, cũng nhân ngày Đại dương Thế giới, Nam Đại Dương đã chính thức trở thành đại dương thứ 5 trên bản đồ của hành tinh chúng ta. Vừa qua, 2 tổ chức phi chính phủ và 6 nhà hoạt động trẻ vì môi trường đã quyết định kiện chính phủ Na Uy ra Tòa án Nhân quyền châu Âu ECHR nhằm yêu cầu hủy các loại giấy phép khai thác dầu mỏ tại Bắc Cực. Đây là động thái mới nhất trong cuộc chiến pháp lý giữa các tổ chức môi trường Greenpeace và Young Friends of the Earth Norway với chính phủ Na Uy. Tại Na Uy, vừa qua các tổ chức đề nghị chính phủ hủy 10 giấy phép khai thác dầu tại khu vực biển Bahrain đã cấp năm 2016, cho rằng các giấy phép này vi hiến. Viện dẫn Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu, văn bản đặt mục tiêu giới hạn sự nóng lên toàn cầu dưới mức 2 độ C so với thời tiền công nghiệp. Các tổ chức trên cho rằng các giấy phép khai thác dầu này là vi phạm Điều 112 của Hiến pháp Na Uy, trong đó đảm bảo cho mọi người quyền có một môi trường trong lành. Tuyên bố của Greenpeace nêu rõ, cùng với Greenpeace khu vực Bắc Âu và Young Friends of the Earth Norway, 6 nhà hoạt động vì môi trường hy vọng ECHR sẽ thụ lý vụ việc và tuyên bố hoạt động khai thác dầu của Na Uy vi phạm quyền con người. Vào tháng 12 năm ngoái, Tòa án tối cao Na Uy đã bác đơn kiện của các tổ chức này, trong khi hầu hết các thẩm phán của tòa nhất trí rằng Điều 112 có thể được viện dẫn nếu nhà nước Na Uy không thực hiện các nghĩa vụ về khí hậu và môi trường của mình. Nhưng họ khẳng định trường hợp này không được áp dụng trong vụ kiện trên. Tòa cũng cho rằng việc cấp giấy phép khai thác dầu mỏ không đi ngược lại với Công ước Nhân quyền châu Âu. Một phần vì các giấy phép này không tạo ra một nguy cơ thực sự và ngay lập tức tới tính mạng và sự toàn vẹn về thể chất. Đặc phái viên của Liên Hiệp Quốc về Ethiopia mới đây cho biết trước Hội đồng Bảo an rằng lính Eritrea sẽ sớm rời khỏi khu vực Tigray sau khi có những báo cáo cho rằng lực lượng này dùng lương thực và nạn đói như một vũ khí trong chiến tranh.
Giám đốc chương trình viện trợ của Liên Hợp Quốc ông Mark Lowcock nói trước 15 thành viên Hội đồng Bảo an rằng sẽ không có gì ngạc nhiên nếu thảm kịch nạn đói năm 1984 lặp lại. Để ngăn chặn điều này, bạo lực phải chấm dứt và lính Eritrea phải rút khỏi khu vực. Ông Lowcock nói trước Hội đồng Bảo an, bạo lực đang diễn ra kinh khủng cả với phụ nữ và trẻ em. Lính Eritrea đang sử dụng nạn đói như một vũ khí trong chiến tranh. Những người bị mất nhà cửa đang ngày một nhiều, bị đánh đập và đe dọa. Đại sứ Eritrea tại Liên Hợp Quốc đã từ chối phản hồi bình luận từ phát biểu của ông Lowcock. Tuy nhiên, hồi đầu tháng 4, họ cho biết sẽ sớm rút quân khỏi Tigray. Trong khi đó, đại sứ Ethiopia tại Liên Hợp Quốc, người cũng tham gia trao đổi cùng ông Lowcock nói rằng vấn đề Eritrea rút quân chỉ là vấn đề kỹ thuật và theo quy trình. Bà nói mong muốn của chúng tôi là họ phải rời khỏi đó hoàn toàn càng sớm càng tốt. Hiện nay, theo báo cáo của Liên Hợp Quốc, khoảng 350.000 người dân ở Tigray đang thiếu ăn do hậu quả của các cuộc xung đột suốt một thập kỷ qua. Thưa quý vị, đại diện hãng hàng không khổng lồ Thai Airways mới đây cho biết quyền CEO của tập đoàn là ông Jensen Jinucharoen vừa từ chức. Ông Suvahana Sibunruang, giám đốc nhân sự, sẽ tạm thời đảm đương thay vị trí. Ông Jensen từ chức ngay sau khi tòa án nước này cho phép kế hoạch tái cấu trúc toàn bộ công ty được triển khai. Dù từ chức CEO, ông Jensen vẫn sẽ giữ một ghế trong ban lãnh đạo phụ trách các kế hoạch phục hồi công việc, kinh doanh sau đại dịch. Một thông tin thú vị về võ thuật, thưa quý vị. Theo South China Morning Post, một cụ bà tên là Trương Hà Tiên, năm nay 98 tuổi, bà được mời tham gia làm giám khảo của một cuộc thi võ thuật. Trong đó, bà và con trai đã lên sân khấu biểu diễn tiết mục mở màn. Sự kiện thu hút nhiều người dân và các cơ quan truyền thông địa phương do thán phục sự dẻo dai ngạc nhiên của bà ở độ tuổi này. Nhiều người Trung Quốc gọi bà là Ba Gia Công Phu. Bà Trương tâm sự bà bắt đầu học võ từ 5 năm tuổi. Ngày nào bà cũng phải học các động tác chặt chém, chống đẩy, đập tay. Đến giờ dù đã lớn tuổi nhưng bà vẫn nghĩ sức mình chưa cạn kiệt. Bà Trương cho biết không chỉ tập luyện mỗi ngày mà bà còn huấn luyện các đệ tử của mình. Cách di chuyển sử dụng vũ khí như gậy, gươm, giáo bà đều nắm chắc trong lòng bàn tay. Khi cần, bà sẵn sàng ra đường quyền và múa gậy ở cái tuổi xưa nay hiếm. Trước đó, bà đã được chính quyền địa phương tặng giấy khen vì có thành tích bảo vệ xóm làng, chống côn đồ. Ở Trung Quốc, võ cổ truyền không chỉ dành riêng cho nam giới mà nhiều phụ nữ cũng nắm vững các kỹ thuật tự vệ. Vừa qua, Liên minh châu Âu EU đồng ý dỡ bỏ tất cả các lệnh cấm với du khách từ Mỹ và một số quốc gia vùng lãnh thổ khác có số ca mắc Covid-19 trong vòng 14 ngày qua ở mức thấp. Theo Reuters, động thái này có thể diễn ra trong những ngày tới. Du khách từ Albania, Bắc Macedonia, Serbia, Lebanon, Đài Loan, Trung Quốc, Macau và Hồng Kông, Trung Quốc được cho là trong danh sách được EU dỡ bỏ hạn chế. Các quốc gia thành viên EU cụ thể vẫn có thể có quy định yêu cầu kết quả xét nghiệm âm tính hoặc cách ly khi nhập cảnh. Tại Nhật Bản mới đây, một chiếc khẩu trang khổng lồ nặng 35 kg đã được đeo lên mặt của một bức tượng Phật, mục đích là để cầu nguyện cho đại dịch Covid-19 nhanh chóng qua đi. Chiếc khẩu trang này được làm bằng vải có kích thước 4,1 m x 5,3 m. Bức tượng Phật này được đặt trong một ngôi chùa ở tỉnh Fukushima có tên là Hukokuji Aizu Betsuin. Những người quản lý ngôi chùa cho biết họ sẽ để chiếc khẩu trang lên bức tượng cho đến khi nào đại dịch ở Nhật Bản được kiểm soát. Sau khi mưa lớn và lũ lụt ập đến làm ảnh hưởng đến môi trường sống, hàng nghìn con nhện đã mang theo mạng nhện của chúng di cư đến nơi an toàn và bắt đầu giăng phủ khắp các bụi rậm và mặt đất ở bang Victoria, khu vực Nam Úc. Sự việc này đã gây chú ý đối với các hãng thông tấn và người dân. Truyền thông bang Victoria ngay sau đó đã đưa tin về sự việc những con nhện di chuyển lên vùng đất cao hơn để thoát khỏi mặt đất ẩm ướt, xoay tròn thành những mạng lưới khổng lồ để an toàn trú ẩn. Trước đó, một trận mưa lớn đã gây ra lũ lụt ở Gippsland vào tuần trước, khiến ít nhất một người tử vong. Lệnh sơ tán ngay lập tức được ban hành đối với cư dân ở thị trấn Tarakan và hàng ngàn cư dân nhện có lẽ vì thế cũng rời đi tìm nơi ẩn náu mới. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thế giới hôm nay. Ngọc Mai xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.